Người tu vô vi thực hiện pháp lý vô vi khoa học huyền bí Phật Pháp, luôn luôn muốn đạt tới mục đích giải thoát, cho nên thực hiện phương pháp tu thiền. Trong đó chúng ta đã và đang dùng ý niệm nguyên âm Nam Mô A Di Đà Phật. Tại sao phải co lưỡi răng gầy răng dùng ý niệm Nam Mô A Di Đà Phật? Để cho chấn động lực chuyển chạy tất cả toàn thông được khai thông những nẻo hóc lố bịch ở bên trong. Nguyên ý của Nam Mô A Di Đà Phật nó là chấn động lực cực mạnh hòa hợp với cả càn khôn vũ trụ. Nam thập phương nam lửa bính đinh, mô chỉ rõ vật vô hình, A nhâm quý gồm thâu nơi thận, di giữ bền ba báo linh tinh khí thần, đà ấy sắc vàng bao trùm khắp cả, Phật hay thân tịnh ở nơi mình. Tại sao nói có 6 chữ này mà nó có thể khai thông ngũ tạng, ngũ kinh của chúng ta, để phần điển tâm trên bộ đầu được khai mở hòa hợp với cả càn khôn vũ trụ. Chúng ta thầm niệm nguyên ý thực tập nhiên hậu mới thấu đạt được cái chấn động lực vô cùng này. Chính nó là phương châm để khai mở những sự lố bịch bên trong, và nó là một vị linh dược để cứu trị toàn thân. Luôn luôn chúng ta co lưỡi răng cờ răng ý niệm Nam Mô A Di Đà Phật thì chúng ta cảm thấy có nước miếng dồi dào. Cái bọt nước đó là chữa trị bệnh nan y, là tâm bệnh của chúng ta. Rồi tiến tới cơ quy nhất tam giới thượng trung hạ của cơ thể, trụ ngay trung tim bộ đầu. Thì lúc đó những sự phiền muộn sái quấy trong nội tâm của chúng ta sẽ dần dần tiêu tan, và chúng ta cảm thấy rằng cái tiểu thiên địa này, cơ thể này càng nới rộng, thanh nhẹ, cởi mở, và không bị kẹt ở trong tánh ý phàm tục nữa. Phải dùng ý niệm, không được khai khẩu. Nếu khẩu khai thì thần khí tán, làm sao giữ được nguyên khí để trị căn bệnh nan y trong nội tâm. Người thế gian luôn luôn hướng ngoại, rồi đâm ra bị kẹt và không khai mở được, rồi đâm ra mở lời sân si. Còn người tu khép mình trong thanh tịnh, hướng thượng, đóng cửa thế gian, mở cửa thiên đàng, nó mới hòa cảm trên càn khôn vũ trụ. Và chư Phật chư Tiên mới chứng giám cho nó và quang chiếu thanh điển cho nó. Khi nó dùng ý niệm khai mở tâm trí thì ý tà không còn, lấy gì rước tà vào tâm. Ý tà không có, lấy gì rước ngoại xâm. Cho nên đây là cái phương thức cứu rỗi, và là một chìa khóa để thông qua 3 cõi tiểu thiên địa này, thượng trung hạ thông, thì 3 giới ở bên trên thiên địa nhân đều thông. Chúng ta có thể giao thông liên tiếp bất cứ đi chỗ nào với một nguyên ý hợp với thiên ý, khai mở trần tâm và không có bị kẹt nữa. Ở dưới vàm trời, chúng sanh đang sống trong sự mê muội tâm tối, vì chính nó chưa biết giá trị của sự quy nhất. Làm sao nó thức tâm? Cho ngày hôm nay chúng ta nhân cái cơ hội Đức Di Đà đã truyền giải cho chúng ta phần thanh điển và cứu độ thường trực, để cho chúng ta khai mở quy nhất trong nội tâm nội thức của chúng ta.
nhiên hậu chúng ta mới có cơ hội giải thoát mà diện kiến Ngài. Cho nên chúng ta đã áp dụng cái phương pháp pháp lý vô vi khoa học huyền bí do Ngài truyền bá xuống cho chúng ta. Ngày hôm nay chúng ta huynh đệ tỷ muội đã thực hành và thấy rõ mức tiến trong nội tâm có. Trước kia chúng ta sân si, ngày nay chúng ta đã giảm bớt rồi. Dần dần sẽ không còn ôm lấy sự sân si, mà ôm sự sáng suốt để tận độ chúng sanh đúng theo thiên ý. Cho nên các bạn nên nhớ kỹ rằng chúng ta phải dùng ý niệm, không được khẩu khai thần khí tán. Tiện đây tôi xin đóng góp một phần. Tôi niệm ra bằng âm thanh, nhưng mà các bạn chỉ ngậm miệng co lưỡi răng kề răng, dùng ý niệm để theo dõi cái chấn động lực khai mở lục tâm bên trong. Lục tâm các bạn thông, các bạn mới xứng đáng là Phật tử. Còn lục tâm không thông, bây giờ các bạn có nói bao nhiêu cũng chả có ai tin. Chính chúng ta xây dựng cho chính ta, chứ không phải người khác xây dựng cho ta. Ta phải đào từ trong ra. Bộ đầu chúng ta phải khai thông bằng luồng điển. Lục tâm của chúng ta cũng phải khai thông bằng luồng điển. Thì lúc đó chúng ta mới cảm thấy nhẹ nhàng và an ninh. Đây các bạn nghe theo những lời niệm của tôi, rồi chuyển ý cho lục căn lục trần đồng hành cùng các bạn trong ý niệm thầm tu thầm tiến. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Cốt ý là chấn động lực về ở phía sau của mọi chữ. Ví dụ Nam, chấn động lực cuối cùng nó chạy ngang trung tim chân mày. Mô, cuối cùng nó chạy trung tim bộ đầu. Cuối cùng nó chạy nơi trung tâm hai trái cật. Đó là một cái luân xa. Di, ngay trước ngực, đó là nơi phát hiện chữ dạng. Đa, tất cả lỗ chân lông phát khoan trong thanh tịnh sáng suốt. Phật, tứ hải quy gia, mình hiểu chuyện nhà của mình phải lo quét dọn để tiến hóa. Cho nên cái nguyên ý này là nó phù hợp với cơ tạng tiểu thiên địa này và để khai huệ trong nội tâm. Cho nên chúng ta phải trì tâm niệm mà mãi, niệm lúc rảnh, niệm nhiều lần, niệm thường, niệm vô biệt niệm. Dùng ý niệm tập trung trên bộ đầu. Niệm quen rồi thì có thể nghe trong nội tạng của chúng ta đồng niệm và đồng khai mở. Lúc đó cái thức hòa đồng công bằng bác ái của các bạn sẽ lộ ra rõ rệt, và pháp tướng của các bạn sẽ thay đổi. Nhãn quan của các bạn cũng được sáng suốt và cởi mở. Trí óc thay đổi lạ thường. Thi thơ không có khó khăn đối với các bạn. Cho nên các bạn nghe lại một lần nữa
tôi tiếp tục niệm để các bạn cảm thức chấn động lực và học nơi đó, và tiếp tục triền miên niệm như vậy, thì tự nhiên các bạn sẽ mở ra tất cả những sự lô bịch ở bên trong, và sẽ sáng suốt, mở tâm, mở trí. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Mỗi người có một hơi thở dài hay ngắn tùy sức, nhưng dùng ý niệm, lúc rốt cuộc chúng ta cũng niệm đủ 6 chữ trong một hơi, lần lượt tập thét nó quen. Cho nên cái nguyên ý của Nam Mô A Di Đà Phật này, làm sao cứu được khổ, cứu được nạn. Khi các bạn co lử thầm tín, thầm nín, giữ nguyên ý để khai thông luồng điển trong cơ tạng của các bạn, từ trượt biến thành thanh, thì làm gì có trượt mà để xuất trượt. Nạn là gì? Nạn là trượt. Nhưng mà trong cái cơ biến nạn, các bạn biết niệm Nam Mô A Di Đà Phật là các bạn khư trượt lưu thanh, đâu còn rước trượt vào thân, thành ra có thể tránh được nhiều tai nạn đường tơ kẻ tóc. Cho nên các bạn nên lưu ý thường niệm, đi tới vô biệt niệm, tập lần lần chúng ta niệm, thường niệm, vô biệt niệm, là không niệm một cái gì hơn là nhớ cái nguyên ý Nam Mô A Di Đà Phật. Tất cả càn khôn vũ trụ phối hợp bởi gì? Nam thu ngắn thấp xuống để mà nói. Nam là lửa, Mô là không khí, A là nước, Di là phát triển, Đa là màu sắc, Phật là linh cảm. Mình biết chuyện mình thì cọng cỏ nó cũng bao nhiêu công chuyện đó, vạn linh đồng nhất. Chúng ta hiểu cái nguyên lý này, cho nên chúng ta càng ngày càng áp dụng nhiều hơn, càng thực hành nhiều hơn. Các bạn xuống thế gian chỉ học vỏn vẹn có bao nhiêu đó mới có cơ hội thức tâm, hiểu được cái nguyên ý từ cạn cho tới sâu, là từ nặng cho tới nhẹ. Các bạn mới đạt tới được sự quân bình thăng tiến tâm linh sẵn có của các bạn. Cho nên chúng ta cứ trì niệm mãi như vậy, sẽ được cơ hội đọc kinh vô tự trong nội tâm, và vạn vật chúng thể hiện trong tâm chúng ta. Chúng ta sẽ gặp chư Phật dễ giải, chư Tiên dễ giải, Thượng Đế dễ giải, không có gì khó khăn. Vượt khỏi cảnh trần trực của địa ngục cũng không sao, chúng ta cũng có thể thông qua được bằng thanh điển sáng suốt, tận độ chúng sanh. Cho nên các bạn giữ lòng thanh tịnh, trì niệm mãi. Có nước miếng ngó phía bên tay trái nuốt, tập lần lần, nước miếng của các bạn sẽ keo lại. Đó là linh đơn dược, sẽ cứu tâm lẫn thân của các bạn. Ngay những bạn nằm ngay trong giường bệnh, biết ăn năn hối cải, biết niệm nguyên ý Nam Mô A Di Đà Phật, cũng có thể trị bệnh tận gốc tận căn, để cứu vớt tình trạng đau khổ quằn quại trên giường bệnh. Cho nên tôi đã thực hành, và tôi cũng đã mang cái xác bệnh hoạn, nhưng tôi nhờ cái nguyên ý này đã cứu rỗi tôi rất nhiều. Cho nên tôi đem ra cống hiến cho quảng đại quần chúng. Ai thực hành người đó được. Chỉ dày công một chút trở về với chính mình và hộ độ cho mình, sửa trị cho mình, đó là điều cần thiết. Chứ ở thế gian ai cũng có thể nói, thể chê, thể cười, thể phê phán bạn, nhưng không có ai giúp bạn đâu. Chính bạn là người giúp bạn, và người tự thức mà thôi, không có ai thức dùng cho bạn hết. Cho nên chư Phật tu thành đạo cũng đã nhắn lại cho chúng sanh biết rằng nhân nhân giai thành Phật, ta trì niệm thống nhất và buông bỏ trần trượt, thì ta trở về nơi thanh giới,
Phật là vô danh, Phật là thanh nhẹ, cởi mở, khai triển, tự lực cắn sanh, tự tu tự tiến, không còn nhờ đỡ tha lực nữa. Cho nên ngày hôm nay các bạn niệm theo tôi, vì tôi đã lượm được chìa khóa này và tôi tận tâm trao lại cho các bạn. Các bạn cứ dùng chìa khóa này để mở những cửa tâm tối trong nội tâm nội tạng của các bạn, và các bạn mở tất cả các cửa nơi càn khôn vũ trụ với lòng thành kính khai mở của chính bạn. Các bạn sẽ đạt tới mục đích rõ ràng và không còn ỷ lại nữa. Tiếp theo tôi niệm một lần nữa để cho các bạn đồng theo và hiểu rõ cái ý nghĩa đó để thực hành khai mở tâm trí của chính bạn. Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Các bạn niệm cho đến lúc các bạn cảm thức sự thay đổi trong nội tâm nội tạng của các bạn, lúc đó các bạn mới thấy rằng khoa học huyền bí trong nội tâm các bạn. Cho nên cái 6 chữ này sẽ giải tiến cho các bạn và dẫn các bạn tiến tới rõ rệt khoa học huyền bí của các càn khôn vũ trụ. Lúc đó các bạn mới cảm thức giá trị. Lúc đó các bạn mới đem lòng nhớ thương trời Phật. Lúc đó các bạn mới đem lòng thương vạn linh tại thế. Cho nên cố gắng trì niệm thành tâm, thanh tịnh, ăn năn sám hối, hối cải, biết ta là một tội hồn chưa hoàn tất, là con bệnh tại thế. Ta phải cố gắng tự trị bệnh, chứ chẳng có ai có khả năng trị bệnh chúng ta ngoài ta. Nên cố gắng thực hiện cho kỳ được điều này thì các bạn sẽ được cứu rỗi đời đời ở tương lai. Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Lúc ban đầu mới niệm Nam Mô A Di Đà Phật, ai cũng có cái thành kiến và không minh bạch đường lối, cho nên khó niệm, niệm không vô. Vì sao? Vì chúng ta hướng ngoại động loạn, chúng ta bao giờ có hướng nội đâu, cho nên niệm nó hơi trở ngại. Cho nên các bạn phải tập. Khi đi làm về rảnh rỗi ngồi một mình, nghĩ rằng tôi đang làm việc cho tôi, và tôi khai mở những gì ở trong nội tâm nội tạng tôi đang bị nghẹt, và tôi là người gia công khai mở cho chính tôi. Bạn mới tập dùng nguyên ý thầm niệm, lưỡi co lưỡi, răng kề răng, dùng ý niệm một chập thì các bạn thấy rõ có nước miếng ra. Đó là vị thuốc linh đơn. Tại sao nước miếng nó thành một vị thuốc linh đơn? Các bạn ăn những gì thảo mộc, kim mộc, thủy hỏa thổ phối hợp thành một luồng điển có sức mạnh, các bạn mới đi làm được. Ngày nay các bạn phối hợp cái luồng điển đó chuyển chạy trong cái nước miếng, vừa lọc máu các bạn, vừa khai tâm mở trí các bạn. Đó là một thần dược để trị tâm bệnh cho các bạn.
Cho nên các bạn cứ trì niệm Nam Mô A Di Đà Phật mãi mãi như vậy thì các bạn được cứu. Nhưng mà giai đoạn đầu nó khó khăn. Ban đầu chúng ta làm 5 phút, sau 10 phút, sau 20 phút, lần lần đi tới 30 phút, lần lần chúng đi cả giờ, lần lần đi tới suốt ngày. Khi mà trụ đỉnh trung tim bộ đầu rồi thì lúc nào luồng điển ngay trung tim bộ đầu cũng rút bộ đầu các bạn. Lúc đó các bạn vô biệt niệm rồi, luôn luôn nhớ Nam Mô A Di Đà Phật. Nhớ nó khó hơn niệm. Niệm là tập tành thôi, còn nhớ nó khó hơn. Cho nên tôi cũng phải niệm để hỗ trợ cho lục căn lục trần các bạn trong lúc thiền, để các bạn có cơ hội thức tâm và nhắc đi nhắc lại nhiều lần. Những cái cơ cấu tâm tối bên trong nó có cơ hội tiến tới học hỏi và thức tâm.